khi em khóc hay bật nhạc lên, từng câu hát sẽ mang đi niềm đau, có những nỗi nhớ ta phải quên để em bước tiếp những ngày sau. Khi em khóc hay bật nhạc lên, từng câu hát sẽ mang đi niềm đau, có những nỗi nhớ ta phải quên để bên anh quên đi những u sầu. Nghe bài hát cũng có thể đoán tâm trạng của em vào ngày hôm nay. Lần cuối nữa em nên buồn, niềm vào trống là cần ôm ngay. Và rồi em tương tư về một đêm say, như em vừa có một mùa hè mà em sống như người trên mây. Em có thể chui rút trong vòng mà xã hội thì đất lười nhác. Rồi có thể đã lên tai nghe và em hành xử như một người khác. Âm nhạc vừa là nhật ký vừa là quyển sách, mở ra những lúc em cần để lưu lại hết những khoảnh khắc. Với headphone em chạy trên đường mà không sợ bất kỳ ai chửi, như âm nhạc sẽ làm em buồn hoặc có thể sẽ làm em vui. Đó là dao hai lưỡi, có rất nhiều những vết thương không một ai muốn với cô gái chỉ vừa 20. Những bài nhạc tiếp tục xoay vòng, em cười tròn như là bánh xe, rồi vang lên nhịp bách 1-2 trên con đường người nhà vắng hoe. Đôi lúc không phát ra tiếng như một nốt trầm lặng lẽ, không phải âm nhạc dừng lại mà lúc đó nó chỉ lắng nghe. Hôm nay là thứ bảy, anh đã đi thật đi vào ba. Nhạc lên là em nhảy, em sexy sexy mà ta. Tối hôm qua còn đang trên phường, nhìn mặt em mà anh thấy thương. Mà hôm đứng lại. Tên gì? Hương Hương ạ. Nhà ở đâu? Ở xã Đàn ạ. Có yêu chưa? Chưa có yêu đấy. Lại nhà đâu? Hầu cơ tên gì luôn, có người yêu chưa? Giờ làm người yêu tao nha. Vì yêu nên em nguyện trao hết bao yêu thương vào tay người. Vì yêu anh tất cả chỉ vì yêu. Vợ ơi. Hả, em có nhớ là lúc trước mẹ anh không có thích anh quen con trai không? Mẹ anh lúc nào cũng muốn anh có vợ và sinh con mà. Vậy hôm qua mẹ anh gọi em là cái gì? Con dâu. Ủa sao vậy? Thì tại vì mẹ anh thích em và chấp nhận em từ lâu rồi. Waiting for love. Anh chỉ làm vợ người ta thôi nha, chứ anh không được làm, anh không làm chồng em được đâu nha. Đừng có tưởng bở nha em. Em ơi, dạ. Em bê đồ rồi có mệt không? Thực sự ấy. Hơi mệt đấy. Có tại, chị ừ. Tại sao lại giờ có dậy lòng vòng tim anh thế này? Thương thinh thương thinh trong trọn gian ngoài đình, có con sư tử quơ múa quanh đồng quanh, chuông thu lên lên trong sáng ngời.